Găng tay điều khiển đồ vật. Một buổi chiều bình thường tại làng quê bé nhỏ, Bít lười biếng nằm trên ghế rung đùi, Bon thì đang tưới cây, chú bé Lép ngốc nghếch lại đang đuổi bắt bướm. Ê Bon, Lép, nhìn nè, không tay vẫn điều khiển xe mượt nha. Mấy trò con nít ai mà chả làm được. Ngầu thiệt á mấy bạn ơi, nhìn mình nè. Bỗng dưng gà trái đất đến tìm các bạn bằng chiếc thảm bay thần kỳ, và sự xuất hiện của bạn ấy luôn màu mè như thế. Cà chua của ngoại. Tuy làm hư nhưng bạn vẫn ách salad lắm luôn. Bên trong là một chiếc găng tay nhìn có vẻ bình thường nhưng không bình thường cho lắm. Xin giới thiệu với mấy bạn, đây là phát minh mới nhất của gà khoa học tài ba biết tút, găng tay điều khiển đồ vật. Phát minh này sẽ giúp người đeo nó có thể điều khiển mọi thứ từ xa. Đẹp thiệt á. Đẹp thiệt. Cho mình thử đi, mình mệt dùng tay rồi, giờ mình chỉ muốn nằm và để cho mọi thứ tự động thôi. Khoan đã biết, Đó là giấy chứng nhận sử dụng thử nghiệm. bạn ký vào đây đi. Trong đây yêu cầu bạn sẽ sử dụng nó với mục đích tốt, không được lạm dụng quá mức. Có vụ này nữa hả? Dài dòng quá đi. Nhưng mà mình là dân chơi mà. Sợ gì? Nhớ là cái găng tay này không phải là đồ chơi đâu đó. Đây là một phát minh sử dụng công nghệ đọc sóng não alpha, dịch trực tiếp thành lệnh cho các vật thể. Muốn dùng được, bạn phải thật tập trung, phải kiên nhẫn và không được có ý đồ xấu đó. Được thôi, mình sẽ cố gắng. Nghe như đang kích hoạt tàu vũ trụ ấy nhỉ. Chỉ khi ý nghĩ rõ ràng và mạnh mẽ, nó mới nghe lời bạn. Chỉ cần đeo vô, găng tay sẽ tự điều chỉnh sóng não theo bạn. Được rồi, vô việc thôi. Mình sẽ tập trung như một con robot. Khi Bít đeo găng tay, một luồng ánh sáng mỏng lan ra, chạy dọc từng đầu ngón tay. Wow, mình cảm thấy lạ lắm. Như có ai đang chờ lệnh trong đầu mình vậy á. Chiếc găng tay đang đợi bạn ra lệnh. Đừng nói bằng miệng, hãy tưởng tượng trong đầu bằng hình ảnh thật rõ mà bạn muốn. Thử cái chổi đằng kia đi. Làm ơn, bay lên đi. Và quét quanh sân một vòng. Cây chổi giật nhẹ một cái. Bon và Lép đồng loạt ngừng thở, sau đó nó bay lơ lửng lên, lắc lư vài cái như đang khởi động, rồi bắt đầu quét sân một cách ngẫu hứng, bụi bay tứ tung. Trời ơi, nó quét còn mạnh hơn cả bà ngoại luôn. Bởi vậy, chỉ có thiên tài như mình mới nghĩ ra được như vậy thôi. Giờ mình có thể điều khiển mọi thứ mà không cần đụng tới tay nữa rồi. Thử bài khởi động nhẹ nào. Nước cam ơi, bay tới đây đi. Hộp nước cam từ từ trồi lên khỏi kệ, rồi nhẹ nhàng bay qua cửa, đáp xuống chiếc bàn con bên cạnh võng. Ê cẩn thận đó. Bạn đúng là ông hoàng lười biếng luôn. Hè, yên tâm đi, mình sẽ cẩn thận mà. Bây giờ mình như siêu nhân điều khiển từ xa rồi. Nước cam bắt đầu chảy vào như suối. Wow, nhìn như phim vũ trụ vậy. Thật ra mình có thể dùng găng tay để điều khiển vô miệng luôn nè. Nhưng mà mình vẫn uống nó thôi. Thấy chưa, mình siêng chán. Bản năng điều khiển thần giao cách cảm của mình đã thức dậy. Đến lượt bạn rồi. Hai cậu bé bắt đầu một trận bóng kỳ lạ. Lại đi, hồi nãy chưa tính nha. Bít không nhúc nhích, chỉ điều khiển bóng bằng suy nghĩ. Bạn đang điều khiển cả một căn nhà đó. Bạn có chắc là điều khiển được không dạ? Dễ ẹt. Ê, hay gọi Bít là thánh lười siêu năng lực đi. Cả ba phá lên cười vì câu nói hài hước của Lép. Nhưng trên mái nhà, một chiếc drone bé xíu đang lơ lửng đang ghi lại tất cả. Và có một trụ sở tối tăm và bí mật đang quan sát tất cả với một phòng điều khiển hiện đại được chiếu sáng bởi các màn hình lớn. Găng tay điều khiển bằng sóng não. Được đó, nhưng mà cũng không cần ăn cắp nó. Mình sẽ làm một thứ khác. Ta không cần sở hữu găng tay, nhưng hãy thu thập dữ liệu của nó. Cách này sẽ tiện hơn nhiều. Một tia sáng nhấp nháy phát ra từ một chiếc máy móc đen bóng gần đó, chiếu vào màn hình. Hệ thống sống phản chiếu đã kích hoạt. Màn hình trên bàn điều khiển hiển thị dòng sóng não của Bít đang bị sao chép. Ta không những sao chép hành vi của nó, mà còn tạo ra một bản sao găng tay ảo. Màn hình biến thành những mã số cùng một hình ảnh găng tay ảo hiện ra trong không gian 3D. Khi hoàn tất, ta có thể điều khiển bất kỳ thiết bị nào. Không chỉ là găng tay, mà còn là tất cả những thiết bị liên quan tới sóng não và cả tâm trí của bọn trẻ. Đã đến lúc ta phải kiểm tra rồi. Từng vật thể trong phòng như di chuyển theo ý muốn của tiến sĩ hắc ám. AI-13 lo sợ gửi tín hiệu về căn cứ gà trái đất. Bắt đầu thí nghiệm với tất cả những thiết bị điều khiển từ xa. Bít và Lép đang chơi đùa vui vẻ trong vườn. Xem mình nè, đá banh chỉ dùng bằng suy nghĩ. Và ngay lập tức, quả bóng bắt đầu lăn theo hướng mà Bít muốn. Wow, đỉnh thiệt. Tuy nhiên, chỉ sau một vài lần điều khiển, bỗng nhiên, găng tay bắt đầu phát ra những tín hiệu không ổn định. Cái găng tay của mình đang bị gì á? Chuyện gì vậy? Bạn không điều khiển được nó hả?
Không phải mình đâu. Không phải bạn làm đúng không? Mình không biết. Nó không nghe lời của mình nữa. Chắc chắn là có ai đó điều khiển từ xa rồi. Có một tín hiệu điều khiển từ xa can thiệp vào găng tay và sao chép toàn bộ sóng não của bạn. Cái gì? Có ai sao chép sóng não của mình hả? Đúng rồi, đây là một dạng sóng não ảo, có thể điều khiển găng tay mà không cần tiếp xúc trực tiếp. Vậy làm sao có thể dừng được nó vậy? Chúng ta phải tìm ra nguồn gốc của tín hiệu này ngay lập tức. Lúc này, cả vườn dường như đã biến thành một bãi chiến trường. Găng tay bị ai đó giật mất quyền kiểm soát rồi. Biết, tập trung đi. Bạn phải làm dừng lại nó trước khi mọi thứ tồi tệ hơn. Bít đang vội vã cố gắng điều khiển lại găng tay. Biết ơi, bạn phải làm gì đó đi. Đám cây cối vươn ra như robot kìa. Ta không cần phải ăn trộm nữa, gà trái đất. Lão không dừng ăn cắp găng tay mà còn cấy chip nano vào vườn cây của bà ngoại nữa. Bây giờ ta đã kiểm soát toàn bộ khu vườn này. Những cây cối sẽ phục tùng lệnh của ta như những cỗ máy vô tri. Ngay lập tức, tiến sĩ hắc ám ra lệnh và dàn cây cối trong vườn bỗng nhiên bật dậy và di chuyển như những cỗ máy robot, vươn ra từng đoạn dây leo, rễ cây dài quấn chặt lấy mọi thứ xung quanh. Những chiếc lá cây bắn về phía nhóm bạn. Đây là không thể tin được. Cây cối không thể như thế này được. Cẩn thận, các dây leo khổng lồ đang tiến tới kìa. Léo ơi, cứu Lép. Lép ơi, bạn ổn không? Cứu mình với. Thì dây leo này cứ quất mình không có thể thoát được. Làm sao đây? Tiến sĩ hắc ám đã điều khiển toàn bộ cây cối rồi. Không có gì có thể ngăn cản ta. Các người sẽ là con mồi trong hệ thống của ta. Chúng ta không thể để tiến sĩ hắc ám điều khiển mọi thứ được. Cần phải cắt tín hiệu của hắn ngay lập tức. Tiến sĩ hắc ám chỉ điều khiển được nếu giữ kết nối ổn định với AI-13. Nếu làm hắn mất kết nối chỉ với vài giây thôi thì hắn sẽ không đọc được sóng não của Bít nữa. Đây là chiếc loa có thể làm nhiễu âm khi ta khuếch tán âm thanh. Hãy hát vào chiếc loa này để phá vỡ tín hiệu, để cắt đường truyền giữa AI-13 và tiến sĩ hắc ám. Bon cầm lấy, mặt đầy quyết tâm. Nè Bít, chiếc găng tay đó ổn định nếu chính bạn ổn định đó. Bạn có thể giành lại quyền điều khiển. Chỉ cần bạn thật sự tập trung. Nếu tâm trí của bạn không bị phân tán, hắn sẽ không thể xâm nhập vào sóng não của bạn nữa. Bít ngẩng lên, ánh mắt kiên định dần, tay nắm chặt găng tay đang rung nhẹ. La, tiến sĩ hắc ám xấu xa. La, hãy tránh xa tụi tôi ra. Giọng hát của Bon đã khiến sóng siêu âm bắt đầu lan ra. Hãy tránh xa tụi tôi ra. Mình sẽ cố gắng tập trung hết mức để lấy lại quyền điều khiển. Giờ thì chiếc găng tay là của tôi. Những chiếc lá cây đang bay dừng trên không, rồi nhẹ nhàng rơi xuống đất. Không thể nào, sóng não của nó không thể đập được nữa. Cố lên Bít ơi, bạn có thể làm được mà. Giỏi lắm Bít. Vậy là mình không mong muốn điều khiển đồ vật, mà là muốn điều khiển chính mình. Không, tại sao ta không thể đọc được sóng não của nó? Chiếc găng tay sáng lần cuối rồi dịu lại. Chiến dịch phá sóng kết thúc thành công. Còn mình thì chính thức nghỉ chơi với cà chua luôn. Lúi nấp này, đừng tưởng là mọi chuyện đã kết thúc. Ta sẽ trở lại và mạnh hơn xưa, và không cần mạng wifi nữa. Phát minh thì xịn thiệt á, nhưng chỉ có ít với người nào hiểu rõ mình đang làm gì. Chuẩn luôn. Chắc chắn bà sẽ buồn lắm. Bà yêu khu vườn này biết bao. Gà trái đất lấy ra một chiếc đồng hồ kỳ lạ. May là mình đã kịp hoàn thiện phát minh này. Đồng hồ tua ngược thời gian để khôi phục trạng thái gần nhất của môi trường vật lý. Nghe như tua lại video vậy. Nhưng mà tua lại video ngoài đời thiệt đó. Cậu xoay núm đồng hồ ngược chiều kim, ánh sáng xanh lan tỏa khắp vườn. Cả khu vườn trở lại xanh tươi, rực rỡ như chưa từng có trận chiến nào xảy ra. Ê, cho mình mượn cái đó lúc làm kiểm tra nha. Không, cấm dùng để gian lận đó. Nhưng mà quan trọng nhất là khu vườn đã được cứu rồi. Đèn đầu óc sáng tạo không ngừng nghiền nhí, khám phá mỗi ngày vô vàn kỳ bí. Ý tưởng bay lên không gian rộng mở, chúng ta vượt qua mọi giới hạn tiến tới. Bim bam bom sáng tạo bay cao, mở ra thế giới nơi ước mơ thành sao. Bim bam bom không ngừng nỗ lực, sáng tạo hôm nay dựng nên kỳ tích. Với đôi tay và trí óc sắc bén, chúng ta chế tạo lắp ghép tuyệt vời. Không chỉ mơ mà là thực hiện, mỗi bước đi là một kỳ công mới. Bim bam bom sáng tạo bay cao, mở ra thế giới nơi ước mơ thành sao. Bim bam bom không ngừng nỗ lực, sáng tạo hôm nay
Ý tưởng là vũ khí, trí tuệ là chìa khóa. Từng bước đi là sự tiến bộ không xa. Mỗi thử thách đều là cơ hội. Rình rang bước qua vượt lên mỗi ngày. Đưa ra những phát minh diệu kỳ. Vươn tới vinh quang không dừng lại. Cứ đi. Bim bam bom, sáng tạo bay cao. Mở ra thế giới nơi ước mơ